Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Hoàng Phương Linh và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Dạo gần đây thì có liên tiếp những cái hot girl đưa ra những cái lời tuyên bố giật gân cộng đồng mạng về câu chuyện là học vấn hay là giàu có. Và một trong số đó chính là những cái câu là: ui, chị học dốt nhưng mà chị kiếm ra tiền, chứ cái bọn mà được 25-30 điểm thi đại học có kiếm được nhiều tiền như chị đâu em. Và trong cuộc sống tiền bạc là quan trọng nhất. Vậy thì trong video ngày hôm nay mình sẽ ngồi xuống đây và phân tích cho các bạn liệu rằng ở lứa tuổi 18 khi bạn bắt đầu câu chuyện lập nghiệp thì sự giàu có về tiền bạc hay sự giàu có về tri thức sẽ quan trọng hơn. Phần 1, nếu bạn chỉ là một hot girl giàu tiền bạc. Thứ nhất, ở lứa tuổi 18 khi bạn giàu có về tiền bạc nhưng không có kiến thức thì cái sự giàu có này của bạn nó sẽ không bền vững. Bởi nếu bây giờ bạn kiếm hàng trăm triệu một tháng nhưng bạn ngừng học hỏi thì cái kiến thức của bạn nó sẽ bị thu chột. Và nhất là khi là chúng mình đang sống trong một cái xã hội và một cái thế giới nó thay đổi nhanh như trong chóng, thì cái cách mà bạn đang kiếm hàng trăm triệu bây giờ không có nghĩa là nó sẽ mang lại cho bạn hàng trăm triệu và hàng tỷ trong tương lai. Thứ hai, nếu mà bây giờ bạn chỉ chăm vào câu chuyện tiền bạc thì bạn sẽ quên mất những cái kiến thức mà nó có thể giúp bạn giàu có hơn nữa trong tương lai. Trong cái cuốn sách mà Cha Giàu Cha Nghèo ấy thì có một cái ví dụ là mình rất là ấn tượng, đó chính là khi mà trộm nó vào nhà bạn ấy thì nó sẽ thường xuyên lấy những cái đồ vật có giá trị và để lại đống sách. Và cái ví dụ này nó giống như một cái phép ẩn dụ cho cái lối tư duy mòn của hầu hết mọi người trong xã hội. Đó chính là chúng ta luôn luôn coi trọng cái giá trị vật chất mà quên đi cái giá trị của nguồn tri thức. Mà trên thực tế, tri thức mới là cái nền tảng cho bạn giàu có trong tương lai. Chính vì thế những bạn học sinh khác có thể bây giờ bạn ấy chưa giàu có như những bạn hot girl, nhưng bằng cách là các bạn ấy đang tiếp nhận tri thức và kiến thức thì các bạn ấy đang đặt những cái viên gạch đầu tiên cho cái con đường sự nghiệp của các bạn ấy trong tương lai. Và cuối cùng, nếu bạn chỉ là một hot girl kiếm tiền từ vẻ bề ngoài và một ngày cái nhan sắc của bạn nó xuống cấp, bụng bạn nó có cái ngấn bụng hoặc là cái đống kem trộn của bạn bị bóc phốt thì coi như sự nghiệp của bạn nó sẽ tan tành thành mây khói. Còn đối với những người ta trang bị kiến thức về đồng tiền thì ngay cả khi mà họ về hưu họ vẫn có cái kỹ năng để điều khiển cái đồng tiền của họ, và ngay cả khi có những cái crisis thì họ cũng vẫn có những cái kỹ năng và kiến thức để vực dậy, chứ không bị sụp đổ như cái cách mà kem trộn tàn phá da của chúng ta. Phần 2, nếu bạn chỉ là một mọt sách giàu tri thức. Trong phần này mình sẽ phân tích cho các bạn là tại sao một người mọt sách giàu tri thức không có nghĩa là họ sẽ giàu có về tiền bạc. Thứ nhất, nếu họ chỉ chăm vào việc học trên lớp thì đôi khi họ quên đi cái tính thực tiễn của vấn đề và bỏ lỡ những cái trải nghiệm quý giá trong cuộc sống. Bởi vì nếu một người mọt sách người ta chỉ chăm vào chuyện học và mục tiêu duy nhất của họ là đạt điểm cao trên lớp thì đôi khi họ sẽ bỏ lỡ những cái cơ hội trong cuộc sống, và những cái cơ hội này nó sẽ đem lại những cái trải nghiệm quý giá cũng như là những cái kỹ năng mềm mà cần thiết cho cái sự nghiệp tương lai. Bởi vì là trong cuộc sống bây giờ thì đôi khi cái kiến thức nó không quan trọng bằng cái kỹ năng mềm. Bởi vì là nếu mà bạn có kiến thức nhưng bạn không có kỹ năng mềm thì đôi khi bạn sẽ không biết vận dụng cái kiến thức của bạn vào thực tế. Còn nếu mà bạn có kỹ năng mềm nhưng bạn thiếu hụt ở một cái lĩnh vực nào đó thì với cái kỹ năng mềm của bạn, bạn hoàn toàn có thể tự đi tìm hiểu và học hỏi về cái lĩnh vực mà bạn đang thiếu hụt. Thứ hai, những người mọt sách đôi khi họ sẽ quên mất luyện tập cái kỹ năng quản lý tài chính. Nếu ở lứa tuổi 18 bạn chỉ chăm vào việc học và từ chối tất cả những cái cơ hội việc làm thì bạn sẽ không biết cách đồng tiền nó vận hành và bạn cũng không biết trân trọng cái đồng tiền. Trong khi đó, qua những cái cuốn sách mà mình đọc ấy thì người giàu người ta rất là nhấn mạnh về cái kỹ năng quản lý đồng tiền, và đôi khi họ cho rằng những cái kỹ năng và những cái kiến thức này nó còn quan trọng hơn cả những cái kiến thức trên lớp. Bởi vì trường học sẽ dạy các bạn cách lao động cho đồng tiền, còn những cái kiến thức về tài chính cá nhân sẽ giúp bạn điều khiển cái đồng tiền và bắt cái đồng tiền lao động cho bạn. Thứ ba, nếu bạn lựa chọn là một mọt sách mà không kiếm tiền thì bạn sẽ mãi mãi sống phụ thuộc vào bố mẹ. Đối với bản thân mình ý, thì đồng tiền quan trọng nhất đó chính là nó có thể mua cho bạn cái sự tự do và bạn không còn phải phụ thuộc vào bố mẹ. Thay vì là cứ phải ngửa tay xin tiền bố mẹ thì với những cái đồng tiền mà bạn kiếm ra, bạn hoàn toàn có thể làm bất cứ cái điều gì mà bạn muốn. Ví dụ như nếu mà mình đang muốn mua một cái máy tính xịn nhất để làm YouTube, nếu mình không có tiền thì mình sẽ kiểu: bố mẹ ơi, cho con xin tiền để con làm YouTube, con hứa con sẽ thành YouTuber triệu view và mua biệt thự cho bố mẹ. Và bố mẹ mình sẽ kiểu là: ôi dồi ôi, đi học đi, mai thi học kỳ rồi đấy, bớt mơ tưởng đi, dậy đi. Còn nếu mà mình kiếm ra tiền thì mình hoàn toàn có thể mua bất cứ cái gì mình muốn để theo đuổi đam mê của mình. Chính vì thế cái điều mình muốn nói ở đây đó chính là đừng để cái đam mê và những cái ước mơ của bạn nó bị dập tắt vì bạn không có tiền. Thế thì rốt cuộc là chúng mình nên giàu tri thức hay là giàu tiền bạc? Vậy thì hãy cùng chuyển sang phần 3 của cái video này nhé. Thế thì cái lời khuyên của mình dành cho các bạn đó chính là hãy trở thành một mọt sách giàu có. Thì mình hiểu ấy là đồng tiền nó có một cái sức mạnh thần kỳ và một cái sức hút vô tận. Và một khi bạn có một đống tiền trong tay, bạn sẽ quên mất đi sự tồn tại của tất cả mọi thứ xung quanh bạn. Và bạn sẽ dễ dàng rơi vào một cái hố của sự bằng lòng. Thế nhưng mà dân gian nó có câu là tham bát bỏ mâm. Nói chung là chúng mình không nên tham bát bỏ mâm, nhìn vào cái sự giàu có trước mắt mà quên đi cái sự nghiệp lâu dài trong tương lai của mình. Thế nên sau đây là một số cái quan điểm của mình về cái câu chuyện này. Thứ nhất, chúng ta phải biết cân bằng giữa việc kiếm tiền và học tập. Bởi vì là tiền bạc sẽ giúp bạn có một cái sự giàu có ngắn hạn, còn tri thức sẽ giúp bạn có một sự giàu có bền vững trong tương lai. Thứ hai, cái tri thức bạn cần ở đây không chỉ đơn giản là những cái kiến thức bạn học trên trường, trên lớp, mà quan trọng hơn cả đó chính là những cái kiến thức về đồng tiền. Và mình khuyên bạn nên dành thời gian để trở thành mọt sách trong cái lĩnh vực này.
Thứ ba, nếu bạn có một vẻ đẹp nghiêng nước nghiêng thành khiến núi rừng rùng mình vì vẻ đẹp của bạn, một cái vẻ đẹp mà mình không có, và bạn hoàn toàn có những cái cơ hội kiếm tiền nó rất là dễ dàng, thì mình khuyên bạn là nên dành thêm thời gian để nâng cao cái tri thức của bạn. Bởi vì khi đấy bạn sẽ trở thành một hoa hậu hoàn mỹ có một vẻ đẹp từ trong ra ngoài. Và cuối cùng, thay vì chỉ chăm chăm vào những công việc có mức lương cao thì bạn hãy thử thách bản thân mình với những cái vị trí không lương. Bởi vì đôi khi những cái công việc không lương này sẽ mang lại cho bạn những cái kỹ năng, những cái kinh nghiệm cần thiết cho cái sự nghiệp tương lai của bạn. Ví dụ thay vì là mãi mãi làm bồi bàn với mức lương là 100 triệu một tháng, thì mình sẽ lựa chọn là làm một vị trí thực tập không lương ở các vị trí như là nhân sự, accounting hay là revenue management, để nó cung cấp cho mình những cái kiến thức mà một GM trong tương lai cần thiết. Cái video ngày hôm nay của mình đến đây là kết thúc. Mình hy vọng là các bạn đã thích cái video này. Và thật sự là mình không có ý ném đá, chỉ trích hay là đánh giá bất cứ một cái cách kiếm tiền nào cả. Bởi vì là mỗi người có một cách kiếm tiền riêng và họ có tiền thì họ có quyền. Thế nhưng mà đây chỉ là một số cái quan điểm cá nhân của mình, rằng là chúng mình sẽ phải cân bằng giữa việc học và việc kiếm tiền. Và nếu các bạn có một quan điểm khác thì các bạn hoàn toàn có thể comment ở phía dưới này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết cái video ngày hôm nay của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.